So I'd like to talk to you a little bit about the investment elements of investing in the United States. Và sau đây thì tôi sẽ chia sẻ với anh chị nhiều hơn về việc đầu tư vào thị trường nhà ở tại Hoa Kỳ như là một cái kênh đầu tư để anh chị có thể sinh lời. So this is really about what we call global asset allocation. And it basically means you don't want to have all of your eggs in one basket. Tôi sẽ bắt đầu với một khái niệm mà tôi tin rằng các anh chị đều rất là quen thuộc rồi, đó chính là khái niệm phân bổ tài sản toàn cầu. Khi chúng ta phân bổ tài sản toàn cầu có nghĩa là chúng ta không muốn bỏ hết trứng vào chung một giỏ. Chúng ta không muốn tất cả các khoản đầu tư của mình sẽ nằm ở một quốc gia nào đó hoặc ở cùng một loại tiền tệ nào đó. And definitely Vietnamese investors are starting to focus on global asset allocation. Và rõ ràng là tôi có thể thấy được các nhà đầu tư Việt Nam đang bắt đầu chú trọng rất mạnh vào việc phân bổ tài sản toàn cầu của mình. And the United States is a popular destination among global investors because the US has a stable economic and investment environment, and asset security for foreign investors is very strong. Và trong khi tìm kiếm các thị trường để phân bổ tài sản vào toàn cầu như vậy thì Hoa Kỳ là một thị trường rất tuyệt vời trong con mắt của các nhà đầu tư. Lý do là vì Hoa Kỳ là một đất nước có nền kinh tế phát triển ổn định, cũng như là nền kinh tế đã phát triển rất là mạnh mẽ, đồng tiền mạnh. Tất cả những yếu tố đó khiến cho Hoa Kỳ trở thành một thị trường rất tuyệt vời để anh chị có thể giữ an toàn cũng như là phát triển cho tài sản của mình. And generally, the U.S. economy is quite strong also. And prior to the COVID-19, the U.S. strongest household income and lowest unemployment. But we've held up well during COVID-19. Matter of fact, yesterday they announced that the U.S. GDP had grown 36% in the last quarter, which was really unexpected. Để chia sẻ kỹ hơn về kinh tế của Hoa Kỳ, một nền kinh tế rất mạnh, thì nếu anh chị nhìn vào thời điểm trước dịch Covid-19 thì nền kinh tế Hoa Kỳ đang có mức thu nhập trung bình của người dân đạt mức cao nhất trong lịch sử, cũng như là tỷ lệ thất nghiệp rất thấp. Và chắc chắn rồi thì chúng tôi cũng bị ảnh hưởng một chút bởi dịch Covid-19. Tuy nhiên, mới ngày hôm qua thôi thì chúng tôi đã nhận được một báo cáo, đó chính là trong quý vừa qua, GDP của Hoa Kỳ đã tăng trưởng tới hơn 36%, và đó là một cái tín hiệu tuyệt vời cho sự hồi phục của nền kinh tế Hoa Kỳ. And the US dollar is a strong currency, and US dollar denominated assets hold their value in global economies. Và chắc chắn rồi, một yếu tố quan trọng nữa đó chính là đồng đô la Mỹ là một đồng tiền mạnh. Khi anh chị giữ tài sản của mình với đồng đô la thì đó cũng là một cách bảo vệ và tăng trưởng tài sản rất tốt. And single family homes are strongly in favor by both owners and renters, particularly due to the impacts of COVID-19, but also the US population dynamics. So this has become an even more popular investment for global investors, both individual global investors and also institutional global investors. Riêng về thị trường bất động sản tại Hoa Kỳ thì hiện giờ có một cái phân khúc, đó chính là phân khúc nhà ở đơn lập. Nhà ở đơn lập hiện giờ đang được tất cả những người chủ sở hữu cũng như là những người thuê nhà cực kỳ ưa thích. Do ảnh hưởng của dịch Covid-19, họ đang cần tìm kiếm sự an toàn. Và chính bởi vì lý do đó nên thị trường nhà ở đơn lập tại Hoa Kỳ đang là một thị trường rất nóng, không chỉ với các nhà đầu tư cá nhân mà cả những công ty hoặc những tổ chức, các quỹ đầu tư. And one of the reasons that investing in US housing makes so much sense is we are one of the only fully developed economies in the world that also has strong population growth. As a matter of fact, they're expecting that we're going to see an additional 120 million people over the next 30 years, requiring between 50 and 75 million new homes. And I'm going to tell you, it will be almost impossible for us to supply that many homes in that short a period of time. Và một lý do nữa mà tôi muốn chia sẻ thêm với anh chị đó chính là Hoa Kỳ là một trong số rất ít quốc gia
phát triển, có tốc độ gia tăng dân số dương. Và như anh chị có thể thấy trên biểu đồ mà tôi đang chia sẻ trên màn hình, thì trong 30 năm tới thì dân số Hoa Kỳ được dự đoán là sẽ tăng trưởng lên tới 120 triệu người. Và điều đó sẽ dẫn tới nhu cầu tới 50 đến 75 triệu ngôi nhà mới. Và tôi tự tin để khẳng định với anh chị rằng chúng ta không thể nào đáp ứng được nhu cầu đó. So how is the housing market doing? The housing market is doing extraordinarily well. We have, to be frank, we haven't seen as much intensive demand for U.S. housing really since all the way back in 2006. Vậy thì thị trường nhà ở tại Hoa Kỳ thực tế đang diễn tiến như thế nào? Và tôi phải chia sẻ với anh chị rằng là trong 31 năm làm việc của tôi thì đây là một quãng thời gian mà có thể nói là chưa từng thấy. Thị trường nhà ở tại Hoa Kỳ đang có tốc độ phát triển và tăng trưởng nhanh nhất kể từ năm 2006 cho đến nay. And it's really remarkable. We have seen for single family houses demand in all of the prices, from the affordable housing to the mid-level housing to the luxury housing. We've seen tremendous demand and even a lot of bidding wars for certain houses in locations where multiple offers come for the same house, both in the new home market and in the resale home market. Và một điều cực kỳ tuyệt vời nữa đó chính là sự tăng trưởng mạnh mẽ đó không chỉ ở trong một phân khúc thị trường, mà chúng ta có thể thấy được sự tăng trưởng mạnh mẽ trong tất cả các phân khúc thị trường nhà ở tại Hoa Kỳ, từ những phân khúc thị trường nhà ở xã hội cho đến những phân khúc giá trung bình, cho đến những bất động sản cao cấp. Thậm chí là anh chị nếu chúng ta đến Hoa Kỳ thì chúng ta có thể trải nghiệm thấy rằng bây giờ khi những người mua nhà muốn mua một căn nhà tại một vị trí đẹp tuyệt vời nào đó, thậm chí là họ còn phải đấu giá cho căn nhà đó nữa. Có nghĩa là khi một căn nhà có quá nhiều người chào mua thì người nào chào mua căn nhà đó với giá cao nhất thì mới có thể mua được căn nhà. So I think it might be interesting to introduce a couple of very popular markets in the United States for real estate ownership and investment. I think in the next slide, we'll start and we'll talk a little bit about Dallas, Texas. Và sau đây thì tôi tin rằng các anh chị đều muốn biết một số thông tin về một số thị trường hấp dẫn tại Hoa Kỳ. Và với kinh nghiệm của mình thì hôm nay tôi sẽ giới thiệu với anh chị một số thị trường mà tôi nghĩ rằng rất là tuyệt vời nếu anh chị đang muốn tìm kiếm một khoản đầu tư. Và trong phần đầu tiên thì tôi sẽ nói về khu vực Dallas-Fort Worth. So the Dallas-Fort Worth Metroplex is an area comprising of more than 7.5 million people. And that makes the Dallas-Fort Worth Metroplex the fourth largest in the United States. Khu vực đô thị Dallas-Fort Worth là một khu vực rất đông dân với số lượng dân tới hơn 7,5 triệu người. Và điều này khiến cho Dallas-Fort Worth trở thành thành phố lớn thứ tư, đông dân thứ tư tại Hoa Kỳ. And Dallas has a very diversified economy based upon banking and finance, commerce, insurance, technology, energy, and other industries. Và một điểm tuyệt vời nữa về thị trường Dallas đó là nền kinh tế ở đây rất đa dạng, không bị phụ thuộc vào bất kỳ một ngành nghề cụ thể nào. Chúng ta có ngân hàng và tài chính, có thương mại, bảo hiểm, viễn thông, công nghệ, năng lượng và rất nhiều ngành nghề khác. And Dallas has 24 of the world's Fortune 500 companies. That's the third largest concentration of Fortune 500 companies in the entire United States. Và tính đến năm 2020 thì Dallas-Fort Worth có tới 24 công ty thuộc nhóm 500 công ty có doanh thu lớn nhất tại Hoa Kỳ. Và điều đó khiến nơi đây trở thành nơi tập trung lớn thứ 3 trong số các công ty nằm trong danh sách Fortune 500 này. And Dallas is also a famous center of education in the United States with many famous universities. As a matter of fact, the University of Texas Medical School is ranked number 1 in the world for biomedical science and research. Ngoài ra thì Dallas-Fort Worth cũng là một trung tâm giáo dục
cực kỳ nổi tiếng tại Hoa Kỳ. Ở đây có rất nhiều trường đại học và cao đẳng uy tín, trong đó có trường Đại học Y Texas được xếp hạng số 1 trên thế giới trong số các tổ chức chăm sóc sức khỏe về y sinh. So just a little bit about the geography of the Dallas-Fort Worth Metroplex. Of course, the cities of Dallas and Fort Worth are very famous, but also the suburban areas. If you look a little bit north of Dallas, you see Plano and Frisco and McKinney, Dallas, Fort Worth Metroplex. Và chắc chắn rồi, tôi tin rằng với anh chị thì Dallas-Fort Worth là hai đô thị cực kỳ nổi tiếng. Tuy nhiên, nếu anh chị nhìn ra những khu vực xung quanh vùng ven của Dallas và Fort Worth thì chúng ta cũng có rất nhiều đô thị rất tuyệt vời. Ví dụ như nếu anh chị nhìn về phía bắc của Dallas, chúng ta có Frisco, chúng ta có McKinney và Plano. Trong đó thì Frisco là một trong những trung tâm công nghệ kỹ thuật hàng đầu tại Texas. And just a little bit of give us a feeling of what Dallas looks like. It has a phenomenal downtown area with a great cityscape, also wonderful city parks, sporting stadiums, and beautiful universities. Really diversified kind of appearance of the city to give everybody kind of what they may like. And the infrastructure in Dallas is among the newest and best of any US city. The roads, the bridges, the electricity, the water, everything is top level. Và một số hình ảnh để mong anh chị có thể hình dung ra những trải nghiệm mà chúng ta có thể có khi sinh sống tại Dallas. Anh chị có thể thấy rằng Dallas là một thành phố có phong cách sống rất đa dạng. Chúng ta có thể tận hưởng những không khí trong lành tại công viên, hoặc không khí sôi nổi tại những sân vận động, sân bóng, cũng như là chúng ta có thể có những cảnh đêm cực kỳ tuyệt vời và diễm lệ, và các trường đại học thì lại vô cùng cổ kính. Dallas thực sự là một thành phố mà tất cả mọi người đều có thể tìm thấy những gì mà mình thích ở đó. Bên cạnh đó thì một điểm mạnh nữa của Dallas đó chính là đây là một thành phố có cơ sở hạ tầng, cầu, đường, điện nước rất mới, một trong số những thành phố có cơ sở hạ tầng mới nhất tại Hoa Kỳ. And we like to say that everything is big in Texas. Beautiful big gardens. People love their big cars and trucks. They love the cowboy spirit. But I think it's important to say that Dallas is one of the most welcoming cities in the United States. Has a very diverse population, lots of different ethnic groups, and it's known for being warm and big and friendly. And I think that speaks very well about the character of the city of Dallas. Và như chúng tôi vẫn thường nói về Dallas, Texas thì mọi thứ ở đây đều to lớn và mọi người đều thích những thứ to lớn ở đấy. Họ yêu những khu vườn rộng lớn của họ, họ yêu những chiếc xe rất to của họ, và họ cũng rất quý những anh chàng cao bồi ở đây. Và Dallas, Texas cũng là một thành phố mà có tinh thần cao bồi rất nồng ấm, nồng hậu. Khi chúng ta đến đây thì tất cả các anh chị đều có thể cảm nhận được sự thân thiện của con người nơi đây. Dallas cũng là một thành phố mà nơi có rất nhiều chủng tộc, rất nhiều màu da sinh sống hòa đồng thân thiện với nhau, và bởi vì thế tôi nghĩ rằng từ thân thiện sẽ là một từ rất tuyệt vời để mô tả về tính cách cũng như là về tinh thần của Dallas, Texas. You look at these graphs starting from 2011 all the way to the current of 2020, the real estate market has been absolutely fantastic in Dallas and in Fort Worth. And next year, Dallas's housing price growth is anticipated to be more than 6%, and Fort Worth's housing price growth is expected to be more than 7% in the next year. Và nếu anh chị nhìn vào biểu đồ này, tôi đã tổng hợp lại cho anh chị về
sự tăng trưởng giá nhà từ năm 2011 đến năm 2020 tại hai thị trường đó là Dallas và Fort Worth. Vậy anh chị đều có thể thấy rằng giá trị nhà ở Dallas và Fort Worth đều đã tăng trưởng rất tốt trong năm vừa qua, và với tình hình hiện tại thì Zillow đã đưa ra dự đoán rằng tại Dallas giá nhà sẽ tăng trưởng tới hơn 6,1% vào năm 2021 và tới hơn 7% tại Fort Worth trong năm 2021. And if you kind of look at the last 8 years, the prices in Dallas and Fort Worth have basically doubled. And in a mature economy with a strong currency, that's a very strong rate of capital appreciation. Và nếu anh chị nhìn vào biểu đồ thì chúng ta có thể thấy rằng trong vòng 10 năm qua, từ 2011 đến 2020, thì giá trị nhà tại Dallas và Fort Worth cơ bản là chúng ta đã tăng gấp đôi giá trị nhà. Và cộng với dưới góc nhìn rằng đồng tiền đô la sẽ là một đồng tiền mạnh, thì đây chắc chắn rằng là một kênh rất là tốt để gia tăng giá trị tài sản cho anh chị.